A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z hoặc là Z. Các em nghe đi nghe lại nhiều lần để có thể nhớ được cách đọc bảng chữ cái nhé. Chúng ta sẽ cùng ôn tập lại, đọc lại bài hội thoại của cô nào. Wow. Hello. What's your name? My name's Alfie. How do you spell Alfie? A L F I E. Hi Alfie. 2. What's your name? My name's Tom. Tom? How do you spell Tom? T-O-M. Tom, right. 3. What's your name? My name's Nick. How do you spell Nick? N-I-C-K. Ok, các em nhớ ôn bài với từ vựng nha. Bye.